Chào các bạn quay lại với kênh YouTube của mình. Các bạn có bao giờ gặp trường hợp mà cá Abistorama vẫn ăn rất là khỏe nhưng mà bụng thì cứ tóp dần, trong khi ngày nào bạn cũng cho nó ăn chùn chỉ? Mình nói thật là hồi mình mới chơi thì mình cũng bị y hệt như vậy, và cái video này sẽ chia sẻ lại đúng cái mà mình đã gặp. Anh em mình hãy cùng nhau tìm hiểu vì sao khi mà mình cho ăn chùn chỉ thì Abistorama rất dễ bị tóp bụng, và chùn chỉ chính là thứ mà nó rất là dễ giết con Abistorama của bạn từ từ. Và trong video này mình cũng sẽ nói thêm một cái mà rất nhiều người hiểu sai là nước đen của Amazon á, Blackwater á, nhìn bẩn nhưng mà thật ra là nó lại cực kỳ sạch. Đầu tiên nói về nguyên nhân thì cá bị tóp bụng đa số không phải do nó thiếu ăn mà là do ký sinh trùng đường ruột. Một điểm rất là nguy hiểm ở đây đó là trường hợp này thì thường cá nó vẫn ăn, cho nên bạn rất dễ nhầm là cá nó khỏe. Nếu mà bạn ít kinh nghiệm nuôi hoặc là ít quan sát con cá thì nhiều khi phát hiện muộn quá thì cứu nó cũng không kịp đó các bạn. Nó bị ký sinh trùng đường ruột á thì thường giai đoạn đầu nó vẫn ăn bình thường, nhưng mà nó ăn bao nhiêu thì nó không có hấp thụ được mà ký sinh trong ruột nó ăn hết sạch. Cho nên là anh em mình sẽ thấy một cái rất là khó chịu, đó là cá thì nó ăn rất là sung nhưng mà người nó cứ gầy dần xong bụng nó teo tóp lại. Và đa số các trường hợp cá bị cái này mình thấy nhiều nhất là đến từ chùn chỉ. Mình không nói là chùn chỉ là xấu hoàn toàn. Ngược lại thì nó cũng có chứa rất là nhiều chất dinh dưỡng và cá thì rất là thích ăn. Có rất nhiều loại cá bạn cho ăn chùn chỉ nó lớn rất là nhanh và lên màu rất là tốt. Nhưng mà vấn đề ở đây nằm ở chỗ là Abistorama không phải là cái loại cá mà nó chịu được bẩn tốt. Nếu mà bạn tìm hiểu thử thì sẽ thấy là chùn chỉ ở ngoài tự nhiên á, thì nó thường sống ở bùn đáy, cống rãnh hoặc là những cái vùng nước có chứa rất nhiều chất hữu cơ phân hủy. Nói dễ hiểu á, thì là bọn nó sẽ sống ở nơi cực kỳ nhiều vi sinh, nhưng mà đồng thời cái môi trường nó sống cũng rất là giàu vi khuẩn và mầm bệnh. Thậm chí có những môi trường mà nhiều sinh vật khác không sống nổi thì nó vẫn sống được. Và vì nó sống ở môi trường như vậy cho nên bản thân chùn chỉ rất dễ mang theo vi khuẩn, ký sinh trùng, trứng giun hoặc thậm chí là cả mầm bệnh đường ruột. Đặc biệt là với chùn chỉ sống, nếu mà nguồn không đảm bảo hoặc là bạn không có cách xử lý kỹ trước khi cho ăn á, thì rủi ro là rất là cao. Có một cái mình thấy rất nhiều anh em bị đó là hay cho cá ăn chùn chỉ ở thời gian đầu thì thấy nó rất là sung, lớn nhanh, màu đẹp rồi các thứ nên nghĩ là nó cực kỳ tốt. Nhưng mà vài tuần hoặc vài tháng sau là bắt đầu xuất hiện dấu hiệu là phân trắng kéo dài nè, rồi bụng tóp lại, xong rồi cá gầy dần hoặc chết không rõ lý do. Cái này thì không phải là cảm giác cá nhân của mình mà là trên rất nhiều diễn đàn Abistorama lâu năm thì đã có những người nuôi khác họ đã cảnh báo chuyện này từ lâu rồi. Họ mô tả thì thường đúng kiểu là cá lớn nhanh khi mà ăn chùn chỉ nhưng mà tăng nguy cơ bị nội ký sinh và bị bệnh đường ruột. Ở bên Nhật này mấy người mà mình biết á, nếu mà cho Abistorama ăn thì thường họ xử lý rất kỹ và thường họ sẽ dùng dạng đông lạnh. Được các cái công ty họ sản xuất ra thì họ đã khử trùng bằng tia UV các kiểu rồi các bạn. Và thường thì chỉ cho ăn như kiểu là thức ăn bổ sung thôi chứ cũng không phải là thức ăn chính. Xem tới đây chắc là nhiều bạn sẽ thắc mắc là vì sao guppy hay betta thường ăn chùn chỉ suốt mà nó không bị gì cả. Thực ra thì không phải là tụi này nó miễn nhiễm mà vì môi trường sống của nó trong tự nhiên á thì nó khác Abistorama rất là nhiều. Guppy á, thì trong tự nhiên nó thường sống ở mương suối nhỏ, những cái vùng nước giàu khoáng rồi nhiều vi sinh vật. Beta thì nó sống ở ruộng, ao tù rồi vùng nước có nhiều chất hữu cơ. Tức là ngay từ đầu á, thì hệ miễn dịch và hệ tiêu hóa của những cái con cá này á, nó đã quen với cái môi trường có rất là nhiều vi sinh vật hơn Abistorama rất là nhiều. Còn đối với Abistorama thì đây là cá Blackwater Amazon. Và cái sự đặc biệt của cái môi trường nước đen này nó làm ảnh hưởng rất là nhiều tới hệ miễn dịch và hệ tiêu hóa của Abistorama. Nếu mà bạn xem các video clip hay là tìm hiểu về môi trường sống của Abistorama trong tự nhiên á, thì sẽ thấy là những cái vùng nước đen như là Rio Negro á, nó có màu nâu nâu tối tối và cảm giác nó rất là bẩn. Nhưng mà ngược lại thì cái môi trường này cực kỳ đặc biệt, nó không bẩn như là bạn nghĩ. Như nhiều video clip khác mình từng nói á, thì cái màu nước đặc trưng này á, thì nó là do lá cây mục, gỗ mục ở Amazon và nó tiết ra tannin và axit humic nó hòa vào nước tạo ra cái màu đặc trưng này. Ở đây có 3 điểm rất là quan trọng. Thứ nhất là tannin á, thì nó có tính kháng khuẩn tự nhiên. Tất nhiên là không phải kiểu diệt khuẩn sạch như là bạn dùng thuốc, nhưng mà nó ức chế vi khuẩn, nấm và ký sinh phát triển. Đây là lý do mà anh em mình chơi cá hay dùng lá bàn để mà đưa vào trong hồ cá và rất là tốt cho con cá. Vì lá bàn nó tiết ra tannin rất là nhiều và nó có những cái tác dụng y hệt như nước đen ở vùng các cái vùng nước Blackwater của Amazon.
Điểm thứ hai là pH của những con sông này nó rất là thấp, có những chỗ là 4.5 thậm chí là 4 chấm. Với mức pH như vậy á, thì nhiều loại vi khuẩn gần như là không có sống nổi. Và cái thứ ba nữa là nước ở vùng này cực kỳ nghèo dinh dưỡng, ít khoáng chất, ít chất hữu cơ dễ phân hủy. Vì vậy mà nó hầu như cũng không có tồn tại những cái loại vi khuẩn đường ruột, vi khuẩn có hại ở cái môi trường sống mà con chùn chỉ nó sống. Nói một cách chính xác á, thì nước đen Blackwater Amazon nó không phải là không có vi khuẩn, nhưng mà mật độ vi khuẩn nó thấp hơn rất là nhiều so với những cái môi trường sống khác. Và vì con Abistorama của mình nó sống trong cái môi trường như vậy, cho nên nó hầu như không phải đối mặt với nhiều loại vi khuẩn hay là ký sinh trùng trong tự nhiên. Đây là cái mà mình đã rút ra được sau thời gian dài chơi Abistorama. Thường Abistorama nó không phải là yếu, mà là do cái môi trường sống của nó trong tự nhiên á, nó quá là sạch. Nên là khi mà bạn cho nó ăn chùn chỉ á, thì thực chất là bạn đang đưa vào cơ thể nó một lượng vi khuẩn và ký sinh mà cái con Abistorama trong quá trình tiến hóa trong tự nhiên nó chưa bao giờ phải xử lý hết. Cho nên là cuối cùng là cái hệ tiêu hóa rồi hệ miễn dịch của nó không có chịu nổi, dẫn tới là nó nhiễm ký sinh, viêm ruột rồi bụng rồi nó bắt đầu tóp. Đây cũng là lý do mà nhiều anh em mới chơi Abistorama cứ nghĩ là Abistorama khó nuôi, rồi nó hay đột tử rồi các kiểu. Thì thật ra là do mình chưa hiểu đúng về cái con cá và mắc phải những cái sai lầm chí mạng này. Vậy thì cách xử lý khi mà cá của anh em gặp trường hợp này thì như thế nào? Đầu tiên thì là phòng bệnh hơn chữa bệnh. Theo mình thì anh em nên hạn chế tối đa việc cho cá ăn chùn chỉ. Như cá nhân mình có rất nhiều anh em comment hỏi mình về việc cho cá ăn chùn chỉ ở trên kênh YouTube của mình luôn khuyên anh em là đối với Abistorama thì hạn chế đừng cho nó ăn chùn chỉ. Nhiều bạn thì bảo là cho nó ăn chùn chỉ thì con cá nó sẽ sung và lên màu rất là đẹp. Thì cái này thì tùy lựa chọn các bạn thôi. Riêng đối với cá nhân mình thì cái việc mà cho nó ăn chùn chỉ đổi lại là có thêm cái mối nguy hiểm như lúc nãy giờ mình phân tích á, thì mình chọn là thôi không cho nó ăn nữa. Còn cái của các bạn đã lỡ bị tóp bụng do ký sinh trùng đường ruột thì bạn có thể chữa trị bằng metronidazole. Cái thuốc này thì có thể mua được ở tiệm thuốc Tây, bạn cứ ra hỏi thì người ta sẽ bán. Tuy nhiên thì đây là thuốc dành cho người, nếu mà bạn có điều kiện hơn á, thì mình khuyên là nên mua các cái sản phẩm chuyên dụng dành cho cá như là ABI General Q hoặc là Seraflagelon. Nếu mà cá bạn chỉ mới bị tóp bụng và nó vẫn chịu ăn như bình thường á, thì cách tốt nhất là bạn trộn những cái này vào trong thức ăn của nó là hiệu quả nhất, để đưa trực tiếp vào trong bụng của nó để diệt trừ mấy cái ký sinh trùng. Còn nếu mà cá đã yếu bỏ ăn á, thì bạn phải hòa tan vào nước rồi đánh trực tiếp vào nước. Ngoài ra có một số loại thuốc còn mạnh hơn nữa, nhưng mà như kinh nghiệm cá nhân của mình thì mình vẫn thường dùng 3 loại này thôi. Nếu được á, thì anh em nên chú ý thường xuyên quan sát con cá của mình. Nhiều trường hợp thì thấy cá gầy cho nên là cho nó ăn nhiều hơn. Hoặc là nhìn thấy cá vẫn ăn thì nghĩ là chưa sao. Nhưng mà nó đã có những dấu hiệu từ đầu rồi. Chẳng qua là mình không để ý nên là chưa biết thôi. Đến khi con cá yếu hẳn thì lúc đó rất là khó cứu. Nếu mà được thì anh em nên tập cho cá nó ăn những cái thức ăn công nghiệp, bởi vì những cái thức ăn công nghiệp thì đã được các hãng sản xuất họ tổng hợp rất là nhiều chất dinh dưỡng ở trong đó rồi và nó còn tiện dụng nữa. Cho nên là nếu mà cá các bạn chịu ăn á, thì thức ăn công nghiệp vẫn là tốt nhất. Như các bạn đang thấy trên màn hình là con Candidy của nhà mình đang cho ăn cám công nghiệp và nó cũng ăn rất là khỏe. Tóm lại là các dòng phượng hoàng hoang dã đến từ Nam Mỹ, mà đặc biệt là Abistorama thì thực ra không phải là cá quá khó nuôi đâu, nhưng mà nó là cá đòi hỏi môi trường đúng. Nếu mà anh em hiểu được những cái vấn đề này á, thì việc chơi Abistorama sẽ nhẹ đầu hơn rất là nhiều. Nếu mà anh em nào đã từng có kinh nghiệm về việc chữa trị cho cá tóp bụng thành công thì hãy để lại comment bên dưới để chia sẻ cho những anh em đồng ngư cùng chơi Abistorama khác nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các cái video clip khác trên kênh YouTube của mình. Đừng quên bấm like và subscribe kênh để mình có động lực làm thêm nhiều video clip khác nữa.